Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm bánh macaron. Lâu ngày không làm, sợ quen. Và một phần nữa là bột cũng gần hết hạn rồi. Mình sẽ làm 3 nhã. Nguyên liệu thì giống nhau, chỉ khác nhau cái nhiệt độ nướng bánh và thời gian đánh lòng trắng và cách trộn bột có xê xích một chút thì bánh ra bị nhăn mặt và trống ruột. Bây giờ thì mình mời các bạn theo dõi. Nguyên liệu để làm cho 32 cái bánh gồm có 70g bột hạnh nhân, 70g đường. Đường này mình xài loại đường bột và 1 muỗng cà phê bột trà xanh. Bỏ 3 thứ chung vô trong một cái rây. Rồi mình rây đi rây lại 2 lần. Vì bột mình xài là almond này đã cũ rồi, cho nên nó hơi bị dầu á. Mình có rang lại nó ở 200 độ F và cho nó khô đi trước khi đem vô làm. Qua phần lòng trắng trứng thì mình xài 2 cái lòng trắng trứng cân được là 60g và mình bỏ vô 60g đường cát, trộn sơ nó để cho nó tan đường. Rồi mình chuẩn bị cái nồi, bắt ra nước sôi là 1 cốc nước, nấu sôi lên. Khi nó sôi lên thì mình bưng cái tô đó, mình để lên cái miệng nồi cách với lại mặt nước, không có cho cái đáy cái tô đụng nước. Mình khuấy nó là cho tan đường, mục đích là khuấy để cho tan đường là từ 1 tới 2 phút. Bưng cái tô ra khỏi cái nồi xong thì mình bắt đầu đánh bằng cái máy đánh tay này ở tốc độ trung bình cho tới khi nào mà cái đỉnh nó hơi cong cong, tức là cái đỉnh mềm gọi là soft peak. Rồi bây giờ thì mình sẽ, sau khi mà mình thấy nó đạt cái đỉnh mềm rồi á, thì mình sẽ tăng tốc độ lên, tốc độ cao để mình đánh cho tới khi nó đạt cái đỉnh cứng thôi. Cứng này nó gọi là steep peak, nó là cứng trung bình. Khó nói quá, không biết dịch ra sao. Cứng trung bình không có hiểu, ai làm bánh thì biết mình nói cái gì. Tổng thời gian thì từ 7 tới 8 phút đó. Sau khi mình đánh xong cái meringue sugar này thì mình sẽ chia nó ra làm 2-3 phần để mình trộn với bột cho nó dễ thôi. Trộn cho đến khi nào mà mình thấy không còn bột khô nữa. Nói chung là mình vét sạch hết á, mà mình không có chiếu cái cảnh mình vét thôi, chứ còn nếu mà để dư như vậy là nó làm không có đủ bánh á, nó sai công thức. Trộn tiếp nữa cho đến khi nào mà mình thấy là bột nó đều nhẹ rồi á, là mình đi vô cái gọi là macarones. Bây giờ đó mình chày ra chung quanh. Trộn cái này nó phải đều á, chày ra chung quanh xong rồi á, mình túm nó lại một cục. Mình làm như vậy cỡ 6-7 lần, có nhiều khi làm phải 8 lần, tùy theo cái bột, cái tình trạng bột mình làm, chứ không phải là 6 lần là hồi nào cũng 6 lần. Mình nói ra con số để mà phỏng chừng cho các bạn biết. Ví dụ như là mình nói 6, đánh 6 lần như vậy thì cỡ nên lần thứ 5 là các bạn chuẩn bị thử kéo cái sợi bột ra, nếu nó có nhẽo rubon chưa thì là làm tiếp. Mình kéo cho đến khi nào mà cái bột nó chảy xuống thành một cái dải mỏng như là cái rubon á, mà liên tục không có đứt. Và có thể mình kéo luôn được số 8 mà không, số 8 hoàn chỉnh luôn á. Có người kỹ thì họ thử là cái cách là khi mà kéo lên đó rồi thả xuống mà nó liên tục rồi mà để 30 giây nó có chìm vô trong cái bột hay là không. Nếu mà nó chìm vô thì mới đến, chứ còn nếu mà nó rớt xuống mà nó nguyên cục và y ở phía trên đó là không được, phải đánh tiếp.
không phải đánh mà chày chày như vậy đó. Hồi trước thì mình kéo mình xếp thôi, sau này mình thấy cái cách chày nó chính xác hơn. Đó, kéo được số 8 rồi. Thì mình bắt đầu mình chuyển nó ra qua bên cái bao bắt bông kem. Bao này thì 12 inch, cái loại bao nhỏ. Mình sẽ xài cái đuôi là 0.8 cm. Thông thường người ta hay xài cái đuôi 1 cm, 10 cm, không phải 1 cm. Còn mình xài chưa tới 1. Cái số 12 hiệu Winton đó. Dùng cái miếng cắt bột này mình đẩy nó xuống ở dưới, rồi mình túm lại trên. Xong rồi mình sẽ bóp nó là từ 3 tới 4 cm. Mình bóp 3 cm cái vòng nhỏ ở trong á, nhưng mà nó từ xuống nó tè ra thành 4 cm cũng được. Cái mũi luôn luôn là tiếp xúc với bột, đừng cho nó hỏng ở trên. Và để thẳng gốc á, cái này cũng để ấy mà sau nó ra cái hình bầu dục. Mình rắc cho nó đỡ. Mình có cái đuôi lớn hơn 1 cm nhưng mà mình không thích xài cái nhỏ dễ hơn. Sau khi mình bắt xong á, mình thổ nó vài cái để cho cái bong bóng nó bể hết. Nếu mà bong bóng nào ở trên mặt mà nó to quá mà nó bể thì bạn lấy cái kim á, mũi nhọn mình đẩy cho cái bong bóng nó liền lại. Để khô cỡ 25 phút. Thì khi khô thì mình rờ cái tay mình đẩy qua lại được vậy đó. Có nhiều khi đẩy mình có cảm giác rít cũng ok. Bây giờ mình đem vô nướng ở nhiệt độ 290 độ F. Nhớ là làm nóng lò trước nha, rồi mới đem vô nướng 290 độ F. Mình nướng 18 phút á, thì cái rác á mình để ngay ở giữa. Cái này nhiệt độ là 290 độ F. Bạn để ý đó là mình thường mình nướng là 300 độ F. Bữa nay mình nướng 290 độ F. Đây là cái nhả thứ hai, là mình cho đánh nó cứng hơn. Mình cũng làm trong cái chày túm lại cục đó, gọi là macaronish. Cũng kéo ruban rồi thì mình bắt bánh xong mình đem vô nướng. Thì lần này mình nướng á, là 300 độ F 17 phút. Nhưng mà cái quả ra bánh á, thì đẹp ở phía trên, nó không có nhăn như cái mình nướng 290 độ. Nướng nhiệt độ thấp á, thì cái mặt nó hơi nhăn. Nướng đúng nhiệt độ á, thì cái mặt láng. Nhưng mà tại vì mình đánh quá tay á, đánh trứng quá tay, thành ra cái chân nó hơi mập ra, rồi ở phía trong á, nó bị rỗng ít thôi, nhưng mà cũng sai. Bây giờ cái này là cái nhả thứ ba màu vàng, thì nó đánh mềm hơn, nó cứng hơn mềm, nhưng mà nó mềm hơn cứng, tức là ở giữa cứng với mềm á. Kéo ruban xong cũng bắt đem vô nướng y chang như vậy, nhưng mà đánh ít hơn thôi. Thì mình nướng 18 phút ở nhiệt độ 300 độ F. Thì đây là cái đợt bánh hoàn chỉnh nhất á. Lát là mình lấy ra rồi các bạn sẽ dòm ở dưới chân nó nè, nó không dính, nó không có dính vô cái silicone đó. Rồi chân thì độ cao vừa phải, mặt dưới láng o không hề bị dính. Nếu mà nó dính thì mặt dưới của cái bánh nó bị rỗ chứ nó không có láng o như vậy. Rồi bây giờ thì tuy là chủ yếu là mình nói những cái troubleshooting của cái làm bánh macaron thôi, nhưng mà cũng phải có nhân. Mình làm nhân thì đơn giản nhất là loại kem bơ vani. Mình sẽ xài 70g bơ, thì mình cho vô là 130 bơ, đó là bơ lạc để nhiệt độ phòng. Rồi mình xài 130g đường bột. Thường là người ta xài
1 bơ 2 đường, hoặc là người không thích ngọt thì 1 bơ 1,5 đường. Hôm nay mình làm gần 2 đường á, rồi mình cho vô 2 muỗng cà phê sữa, nó hơi khô thì mình cho vô 2 muỗng cà phê sữa tươi, rồi cho có mùi á thì mình cho vô 1 muỗng cà phê nước vani. Mình đánh lúc đầu á, bơ không á thì mình đánh tốc độ cao, sau khi bỏ bột được vô rồi á thì mình đánh tốc độ thấp nhất của máy để cho nó khỏi văng. Cứ mỗi lần mình thêm bột á thì mình phải là cào chung quanh cái thành tô nó xuống. Người ta có thể là một tay bỏ đường một tay đánh, nhưng mà mình mà một tay bỏ đường một tay đánh như vậy cái tô mình văng xuống đất luôn á. Thành ra mình phải diện cái tay đó, rồi mình phải ngừng lại rồi mình mới bỏ đường. Cứ làm cho đến khi hết đường thôi. Rồi bây giờ thì mình chỉ đánh cho nó mướt ra mịn cái mặt là được. Cũng giống như cái vỏ bánh đâu, thì cái ruột này mình cũng chuyển nó vô cái bịch ni lông. Xong rồi thì cái đuôi cái đó mình xài là cái đuôi gọi là Open Star Tip hả? Là Wilton số 22. Bạn muốn xài cái nào cũng được, cái này tại sẵn xài thì mình nói luôn cho rõ ràng vậy thôi chứ không có bắt buộc. Cái phần nhân đây cũng không phải là chủ đích của mình làm hôm nay. Rồi mình bắt chung quanh cho nó. Sẹo bạn mất. Cái bánh đó, 3 cái là bánh. Cái bánh màu xanh đậm á, thì hơi bị rỗng, chân hơi xù xì. Cái bánh màu trắng giữa vào cái bột trà xanh á. Rồi cái bánh vàng là perfect nhất. Cái bột trà xanh nó hơi bị nhăn cái mặt là bởi vì mình đây này, mình hơi nhăn lúc nguội mới thấy, chứ còn nướng ra không thấy. Là rồi chỉ có bị sai cái chỗ là mình nướng nhiệt độ 290 độ là nó ra vậy đó. Còn bánh vàng này là perfect hết. Còn cái bánh màu xanh là nó hơi bị rỗng ruột. Đó, cái bánh màu xanh đó nó hơi bị rỗng ruột. Còn cái bánh màu cái bột trà thì nó nhìn kỹ mới thấy hơi nhăn cái mặt, không láng cái như màu vàng với màu xanh. Là bởi vì nhiệt độ đó là mình nướng 290 độ ép. Mình nhắc đi nhắc lại phần đó đó. Tại vì khi mà làm nguyên liệu giống y chang nhau mà nhiệt độ thay đổi là nó khác một chút, rồi mình đánh lâu tay hơn một chút thì nó cũng ra kết quả khác nhau. Đó là mình muốn nói các bạn những cái mà mình gặp ở lúc mà mình làm bánh macaron này. Hôm nay mình chia sẻ tới đây là cũng dài rồi, mình xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.